Kể từ cái thời Adventure, những siêu anh hùng với những sức mạnh vãi cả tè chắc chắn đã hớp hồn những anh em đam mê các bộ phim siêu nhân. Thử tưởng tượng mà xem, nếu như mình có sức mạnh như vậy thì chúng ta sẽ bá đến cái mức nào. Mà có lẽ ông trời cũng biết rằng nếu như ban cho tôi cái quả sức mạnh đỉnh cao như vậy thì tôi cũng chả cứu trái đất làm mẹ gì, mà có khi còn phá thêm. Đâm ra đấy cũng mãi mãi chỉ là một cái giấc mơ thôi. Thế nhưng mà nhà phát hành game EA thì có nghĩ như thế đâu. Họ tin rằng mỗi người đều có một cái sức mạnh riêng. Thế cho nên nhà cái đến từ châu Âu đã quyết định thực hiện hóa giấc mơ của các anh em với cái giá là 60 đô. Đúng là ao ước nào thì cũng có cái giá của nó thôi. Anthem của EA giúp chúng ta trở thành một người sắt với những sức mạnh bay lượn như cánh én lượn mùa xuân. Thế nhưng xuân này dấm dớ lại vào ngay năm kinh tế đói kém, thế nên là én lượn xuân xong thì cũng phắn ngay cho nó sớm chợ. Đầu tiên là tôi sẽ khen hết cả nước chấm về đồ họa như Ngọc Trinh bốc đầu xe khối phân lớn. Đã đẹp, ngon, lại còn ngầu. Cũng ngay sau đấy là lý do tại sao con game mặc dù được tâng bốc đến tận mây xanh với cái danh nào là quả bom tấn của thế kỷ, thứ sẽ giúp bạn trở thành một siêu nhân trong mơ, về sau lại chỉ đáng giá $1 trong cửa hàng ở GameStop. Thậm chí là còn không đồng với quả nhân viên bán hàng hướng nội. Và sau đây thì chúng ta sẽ cùng vào luôn video. Nhưng trước hết, The Gamer xin được chúc các anh em năm mới có nhiều tiền hơn. Chứ mấy năm qua anh em mình nghèo lắm rồi. À, mà quan trọng là phải có người yêu đi nhá. Chứ các ông FA hay khó tính lắm đấy. Nhớ lì xì cho tôi một like hoặc một comment nhá. Thôi không lắm mồm nữa, vào trailer nào. Khởi động ra mắt vào tháng 1 năm 2019 với một studio làm game cũng khá là có tiếng là BioWare. Mặc dù cũng nhiều người biết đến là một nơi phát triển trò chơi với những cốt truyện chất Dead and Dead. Thế nhưng doanh thu của BioWare nghe chừng là cũng hơi có ác cảm với vị thần may mắn. Cho nên năm nào ra mắt mấy con game mình làm ấy, nhìn vào lượng tiền thu về mà chỉ muốn khóc thật to cho nó vơi đi tí nỗi sầu. Nhưng mọi thứ cũng chỉ là bước khởi động thôi. Cũng bởi vậy mà với sự cố gắng lần này thì nhân vật chính của chúng ta đã được EA để mắt tới. Nhà phát hành này cho rằng đây chắc chắn sẽ là một cú hit trên toàn cầu. Thậm chí còn khẳng định chắc địch Anthem là một con gà đẻ trứng vàng, mang lại doanh thu đủ để du lịch tới Việt Nam thoải con gà mái. Được bạn đồng hành khen bon cả mồm, cho nên là bằng một cái sức mạnh tự tin là có thừa, BioWare cũng không ngần ngại dốc hết sức mình cho Anthem và không nằm ngoài mong đợi khi trò chơi thực sự quá xuất sắc. Với cái đồ họa xứng đáng đồng tiền bát gạo cùng điểm qua vài thứ tạo nét của trò chơi, chắc chắn anh em cũng sẽ phải bất ngờ và tròn xoe cả mắt khi mọi thứ được nhà làm game sản xuất một cách tỉ mỉ. Mới bước vào cái trailer bắt đầu thôi mà lỡ có ai đi qua nhìn vào con màn hình cũng đủ để vênh cái mặt như anh em xã đoàn đi chém gió mõm trên mạng. Bởi vì mọi thiết kế của trò chơi dùng từ kỹ càng thôi là chưa đủ, mà phải là bố của sự chăm chút. Với nội dung là những người máy đến từ thế giới tương lai, dường như BioWare đã làm trên cả mức xuất sắc ở thiết kế đồ họa thật như đếm thế này. Không chỉ là nhân vật, thế giới, môi trường trong trò chơi cũng khiến cho những anh em khó tính trên kênh phải hài lòng. Còn game có thể nói là chấm 10 điểm cho thiết kế vẫn còn là hơi bị khiêm tốn. Một thế giới vô cùng phong phú, bay lượn trong cái hoạt cảnh này thì có khác nào làm tí nam cô Ken chìm đắm trong sự phê pha. Là ảo là chích vào vàng nhưng mà vã thật như narco can. Nhà làm game dường như nếu mà làm sơ sơ ấy thì cũng khó chịu đêm không ngủ được. Thế nên tất cả những chi tiết dù là nhỏ nhất trong trò chơi cũng được chăm chút tới tầm luôn. Chưa hết, từng kỹ năng, hoạt cảnh ra đòn của nhân vật chính thì như một cái ghế vì chả phải bàn, nó bị đẹp ấy. Anh em có tí kỹ năng thì múa lượn đánh boss cảm giác chất chơi người rơi, giống như đang làm tí cutting phim Adventure vậy. Cho nên việc EA tung con hàng ra thị trường với mức giá là 60 đô cũng là điều không cần phải bàn cãi. Thế nhưng người tính thì không bằng trời tính. Khi mà những lãnh đạo của nhà cái ước tính Anthem tung ra thị trường thì cứ phải gọi là ấm nhẹ con số 6 triệu đô. Mà đời thì có phải là mơ đâu mà dễ dàng đến thế. Mong ước thì cao sang đấy, mà vập vào cái thực tế thì nó vỗ cho lệch hàm luôn. Khác với sự tính toán thì trò chơi mang về một doanh thu chỉ bằng 1/3 so với những cái tiền liệu của các gia các lượng trong công ty. Từ đó thì cũng mang về cho bản thân một cái danh xưng là cú bom xịt của năm. Vậy lý do từ đâu? Chả nhẽ một cái trò chơi khủng khiếp như thế này mà lại chỉ mang về mức thành công nhạt nhòa như vậy thôi sao? Cho tới cuối năm 2023 vừa rồi, khi mà khép lại một năm chắp đít vái lệ với cái nền kinh tế đang suy sụp, Anthem mới chạm được một cái cột mốc bán được 5 triệu bảng. Chưa kể sau 4 năm thì EA cũng đã sale hết cỡ, chứ không còn là các đơn giá 60 đô như lúc đầu. Thế mà phải nài nỉ mãi các sếp mới chịu mua. Tức là từ lúc phát hành cho tới sau này khi trải qua bao nhiêu thăng trầm
thì con hàng còn chưa chạm nổi cột mốc dự đoán mõm của EA là 6 triệu bản trong tháng đầu tiên. Thậm chí trò chơi đã có lúc sale còn $1. Vào cái lúc đấy, một cựu game thủ là Clock Lava đã hơi bị chạnh lòng vì mấy năm trước có đầu tư bom tấn này với cái mức giá là khá chát. Thế mà năm nay lại thấy bạn bè sở hữu con game chỉ với cái giá 1 xu thế này thì ấm mức trong lòng quá. Bởi vậy mà không mất nhiều thời gian để anh chàng gọi thẳng cho hãng phát hành trò chơi là GameStop để làm tí công nghệ pha. Ai ngờ đâu gặp quả nhân viên đi làm vì đam mê. Chắc là chủ tịch đóng giả seller vào cái kết. Thay vì phải mất công giải thích tốn thì giờ với quả khách hãm lìn thế này thì họ tặng luôn cho Clock Lava bản game không cần phải nói lời cảm ơn. Có nghĩa là vào thời điểm này thì Anthem gần như là một cái trò chơi chẳng còn ai mặn mà hay đếm xỉa nữa rồi. Nguyên nhân chính đầu tiên chính là việc cốt truyện của trò chơi chẳng có gì hay ho cả. Điều này tới từ việc EA đã thâu tóm đội ngũ làm game của BioWare và nhào nặn cho ekip này buộc phải đi theo hướng của mình. Thế là mấy quả ý tưởng bay bổng bông chốc bị dập không thương tiếc. EA lại tiếp tục bắt Bio phải thay đổi công nghệ engine làm game để chuyển sang đồ của mình. Đương nhiên là các nhân sự của bên BioWare ngã ngửa ra rồi, làm sao mà đứng kịp cho được. Chính vì thế mà sau một khoảng thời gian dài, trò chơi mới bắt đầu được lên kệ. Cơ mà để mà nói thì hệ quả của việc chuyển giao không cần biết đến ngày mai này cũng khiến cho Anthem gặp quả táo nhãn lồng ngay. Khi mà con game gặp vô số lỗi cũng như bug vào thời điểm ra mắt. Lý do đơn giản là công nghệ mới thì làm sao mà đã quen được. Chưa kể là cứ gặp lỗi nào thì cũng phải trực tiếp hỏi đội ngũ support của bên EA. Thế cho nên là thay vì tập trung phát triển thì thôi mình cắt bớt cho nó lành. Chứ mà chờ đợi bên đối tác hỗ trợ nữa thì có mà bút bùa. Vậy là trò chơi vừa ra chào sân đã bị những người hâm mộ ném đá không thương tiếc. Vì trải nghiệm game phải nói là buồn thối cả ruột ra. Cũng phải thôi, một trò chơi với cái thế giới đồ họa toàn máy với móc, cây cối núi đá tùm thế này thì làm sao mà kiểm soát được hết. Đúng là đã đen lại còn lắm lông, đã không quen dùng mà sếp lại cứ yêu cầu cao siêu. Trước khi game ra mắt thì trong nội bộ của cả hai công ty cũng đều có những cái biến động. Có người thì ok, cũng có người thì say no với việc đứa con cưng càng ngày càng trở nên công nghiệp. Cho nên Anthem về sau, cốt truyện không còn được như mong đợi. Thay vào đó là một hệ thống nhiệm vụ dài đằng đẵng, vô cùng giống nhau. Những người chơi chỉ vài giờ đã cảm thấy con game nhạt như nước ốc. Không còn điều gì khiến các dân chơi nhà mình cảm thấy thú vị nữa. Dường như đồ họa là thứ duy nhất làm các player vẫn còn ở lại với trò chơi này. Cũng như ở phần bên trên tôi đã chém gió bay màu với các anh em ấy. Đó chính là việc không nắm chắc được công nghệ nhưng lại bị ép buộc làm game với tiến độ quá ngắn. Nên đối với BioWare thì thay vì xử lý bằng việc cứ có gì không hiểu thì lại hỏi phía đối tác mà chờ dài cả cổ ra. Ngày thì cũng chỉ có hứng vài lần thôi, mà hết hứng rồi thì còn làm ăn gì nữa. Thế cho nên việc chờ đợi phản hồi sốt hết cả ruột từ phía đối tác khiến cho đội ngũ này quyết định cắt bớt những thứ mà với khả năng công nghệ hiện tại chưa thể đáp ứng được. Và điều này thì ảnh hưởng ít nhiều đến cốt truyện. Một phần lớn làm cho người chơi không cảm nhận được những ý tưởng tuyệt vời của nhà làm game. Tư duy thì bay bổng cao siêu, thế nhưng mà đến khi bắt tay vào làm ấy thì vướng mắc đủ điều. Có lẽ bởi vậy mà từ một nhà làm game luôn luôn thành công với cốt truyện thì ở Anthem, con game không thể khiến các dân chơi nhà mình cảm thấy đủ để hài lòng được. Chưa hết nhá, với cái lõi công nghệ mà lúc nào cũng phải yêu cầu cái đồ họa hết nước chấm của EA thì anh em cũng phải vật vã với cái cấu hình vô cùng oái oăm, kẻ phá hủy ổ cứng của các player. Đây cũng là một trong những vấn đề căng đét làm anh em phải đau hết cả đầu. Đã mất toi $60 để mua game rồi ngắm qua cái cấu hình cơ bản thôi nhá, thì cái nỗi buồn nó lại nhân lên gấp nhiều lần. Với những cái kẻ nghèo như chúng tôi mà không có những cái đợt sale thì thôi chắc là cũng chả có cơ hội mà review cho các anh em ngắm nghía. Thế nhưng mà để kết luận thì Anthem vẫn là một cái tựa game khá hay. Nhưng mà khi nó giá $1 chứ còn $60 thì thôi, nguyên cái Tết tiền lì xì cũng chẳng thấm vào đâu với con game này. Với đồ họa cũng như cách trò chơi hoạt động thì chắc chắn để trải nghiệm thì cũng khá là thú vị. Nếu anh em bỏ qua những vấn đề như thỉnh thoảng vẫn lỗi lòi ra, hoặc anh em là những kẻ tiền vô biên, có một cái cấu hình con máy trâu như một con bò, thì cũng lên một lần tải con game về để giết thời gian. Ok, trên đây là review về game Anthem, một cú bom xịt của EA. Thế còn anh em thấy sao về con game này? Hãy để lại cho tôi một comment nhé. Nếu video này hay và mang lại cho anh em một vài giây phút thư giãn, giải trí, hãy để lại cho tôi một like hay nhiều hơn là một subscribe nhé. Hẹn gặp anh em vào những video lần sau. Và bây giờ thì xin chào.